1 point. Full color on the back. Look at It's that. gonna be around 2, I think. Beautiful BLUEMASEER. Always. I mean beautiful. Ow! Oh, here we Your go. first Here turn, we I go, mean. guys. BLUEMASEER. Yeah, everyone. Bye. And I'm up all night, howling at you. Tables are turned. Đây là bữa tối của 4 anh em. Không khói, chuẩn bị lên bếp. Tables are turned. Chả mặt. Đây, cho ít lá xả rừng vào nữa các bạn. Lá này rất là thơm nhé. Vỉ nó kiểu vừa xả vừa chanh vừa riêng ấy. Tóm lại là vỉ nó ăn the cái cây mà thơm lắm. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Sinh tồn là gì? Là canh vác bên con cào cho người anh nước. Rồi. Sáng giờ câu được 2 con. Còn tên gọi thì thua. Con là chùa rừng nhưng mà chấm muối ớt.